Chuyện về vụ rồng rơi ở Doanh Khẩu truyền rằng vào năm 1934, một tấm ảnh trên tờ Nhật báo Thánh Kinh đã làm chấn động cả nước. Tại Đông Bắc tìm thấy một bộ xương khổng lồ dài hơn chục mét. Trên đầu có 2 chiếc sừng rồng, toàn thân bao phủ lớp vảy. Chẳng khác nào loài rồng trong truyền thuyết. Dân địa phương đồn rằng đó chính là một con rồng từ trên trời rơi xuống. Sau đó Cục 749 vào cuộc điều tra. Hóa ra đằng sau tất cả lại là âm mưu hiểm độc của quân Nhật. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Quý vị hãy nghe tôi kể tường tận. Truyền thuyết nói Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974 là một cơ quan vô cùng bí ẩn. Mục đích của Cục 749 là chuyên đảm nhận xử lý những vụ việc siêu nhiên trong dân gian và những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Hồ sơ hôm nay mang số 19340808, mật danh vụ rồng rơi ở Doanh Khẩu. Lưu ý, nội dung chưa được xác thực, hoàn toàn hư cấu, hãy cẩn trọng khi xem. Mùa hè năm 1934, Doanh Khẩu có một trận mưa lũ hiếm gặp. Mưa dầm suốt hơn 40 ngày, nhấn chìm cả đường phố, đánh sập vô số nhà dân trên con đường bùn lầy. Khắp nơi là cảnh người dân lâm vào cảnh màn trời chiếu đất. Đến tận ngày mùng 8 tháng 8, mưa cuối cùng đã tạnh nhưng trong không khí lại nồng nặc. Một mùi tanh tưởi buồn nôn như mùi thịt thối rữa. Công nhân Sa Thụy Kim khi đi dạo bên bờ sông Liêu, bất chợt ngửi thấy mùi thối, liền tiến lại gần bãi sậy kiểm tra. Khi gạt đám sậy cao quá đầu người, cảnh tượng trước mắt khiến anh ta buồn rùn chân tay. Một bộ khung xương thú khổng lồ nằm vắt ngang giữa đầm lầy. Cơ thịt đã thối rữa từ lâu, để lộ bộ xương trắng héo trên đầu. 2 chiếc sừng nhọn nổi bật, cột sống dài dặc lấp lánh ánh lạnh dưới nắng. Những chiếc vảy rơi rụng xung quanh to bằng cả quả bóng rổ. Tin tức lan đi nhanh như gió, hàng ngàn người từ khắp nơi đổ về. Bãi sậy chật cứng người, theo lời kể của cụ già tên Lý Đạt Khang. Đây đã là lần thứ 2 ông thấy rồng chỉ 1 tháng trước. Ông từng nhìn thấy một lần bên bờ sông Điền Trang Đài. Lúc ấy con rồng vẫn còn sống, cơ thể màu xám trắng, đôi mắt nửa nhắm nửa mở, nằm co quắp đầy yếu ớt. Chẳng còn uy phong hô mưa gọi gió nữa, dân làng tưởng trời nóng quá. Con rồng bị say nắng còn tự dựng lán che nắng cho nó. Ngày ngày gánh nước tưới lên mình nó, sư thầy trong chùa còn làm lễ cầu mưa. Đến sau một trận mưa lớn, con rồng thần bí biến mất. Người dân tưởng rồng đã khỏi bệnh và bay đi, ai ngờ đâu nó lại đột ngột chết trong bãi sậy, thê lương đến thế này. Rất nhanh, cảnh sát sở 6 địa phương vào cuộc điều tra, còn huy động nhân lực chuyển bộ xương ra bãi đất trống ở Tây Hải Quan trưng bày. Phóng viên Nhật báo Thánh Kinh nghe tin liền tới, chụp rất nhiều ảnh. Tiêu đề báo giật tít, rồng trời rơi xuống, rồng rơi Doanh Khẩu để tuyên truyền. Bài báo có hình ảnh khiến báo bán đắt như tôm tươi, mô tả chi tiết hình dáng. Toàn thân nó có 28 đốt, mỗi đốt dài hơn 1 thước. 2 bên đầu mọc 2 sừng, dài khoảng 1 mét. Đuôi xương hình cánh quạt, Doanh Khẩu lập tức trở thành tiêu điểm cả nước. Người dân vùng lân cận chen nhau đến xem, vé tàu cháy hàng. Ánh chụp bộ xương tại các hiệu ảnh cũng bị tranh nhau mua sạch. Hầu Lượng Bình khi đó mới 10 tuổi, vẫn nhớ cảnh tượng chấn động. Nó dài chừng 2-3 trượng, nằm đó như một ngọn núi nhỏ, sừng trên đầu thẳng đứng. Chẳng có loài thủy sinh nào có loại sừng đó, chắc chắn là rồng. Giống như cậu, vô số người tận mắt chứng kiến đều tin rằng mình đã thấy được thần thú trong truyền thuyết. Triển lãm kết thúc, bộ xương được chuyển đến trường Trung học Thủy sản Doanh Khẩu làm mẫu vật. Ai cũng nghĩ rằng điều kỳ diệu, ngàn năm có một này sẽ được gìn giữ mãi mãi, không ngờ rằng đây là lần cuối bộ xương rồng xuất hiện công khai trước thế gian. Khi quân Nhật đẩy nhanh xâm lược, trật tự xã hội trở nên hỗn loạn. Trường Trung học Thủy sản di rời nhiều lần, bộ xương chân quý này cũng thất lạc trong cảnh loạn lạc. Về nơi ở cuối cùng, dân gian bàn tán xôn xao. Có người nói trường mang sang Đại Liên, có người bảo quân Nhật mang về nước, có kẻ nói bị thương nhân đem làm thuốc. Dù tìm cách nào, bộ xương vẫn như bốc hơi khỏi thế giới. Vụ rồng rơi Doanh Khẩu dần trở thành bí ẩn lịch sử thiếu bằng chứng, khi tất cả tưởng chừng như sự thật không bao giờ sáng tỏ. Ngày 16 tháng 6 năm 2000, một cụ già tên Cao Dục Lương đã hiến tặng một mẩu xương rồng cất giữ suốt 63 năm. Theo lời cụ, vào năm 1939, cụ làm quản gia cho một phú thương ở Doanh Khẩu. Tình cờ thay, phú thương này là vợ của em trai hội trưởng thương hội Doanh Khẩu. Phú thương này nhận được một mẩu xương rồng từ tay quân Nhật. Sau đó quân Việt hỗn chiến, gia đình bỏ trốn.
chỉ mang theo vàng bạc châu báu, màu xương rồng vứt lại trong sân. Quán gia mất việc, vô tình nhặt được nó. Giữ gìn đến tận bây giờ, nay tuổi đã cao, liền muốn hiến tặng cho quốc gia. Trong phút chốc, tin tức khiến giới sử học dậy sóng, ai cũng mong chờ giám định khoa học sẽ ggiải mã được bí ẩn trăm năm. Tuy nhiên, kết quả thật thất vọng. Màu xương này thực chất chỉ là hóa thạch ngựa hoang thời tiền sử, chẳng hề liên quan đến rồng. Nhưng lần giám định này cũng khiến mọi người nhen nhóm lại, nhiệt huyết tìm kiếm sự thật. Nhân viên nghiên cứu đối chiếu ảnh năm xưa với mẫu vật động vật, đưa ra cách giải thích mới. Bộ xương này có thể là một con cá voi mắc cạn. Vì phân hủy nghiêm trọng, hàm dưới cá voi bị lầm là xương rồng. Hình dáng cột sống và xương sườn bị gán ghép thành thân rồng. Nhưng thuyết này bị người chứng kiến năm xưa phản đối gay gắt. Cụ già Hầu Lượng Bình hơn 80 tuổi khẳng định, tôi hồi nhỏ thấy chính là rồng. Trên đầu có sừng thẳng, trên miệng có râu, trên thân có vảy, đuôi như cá chép, giống hệt trong tranh vẽ, sao có thể là cá voi? Kết quả xã hội chia làm hai phe tranh cãi không dứt. Ngay khi đôi bên bất phân thắng bại, Cục 749 chính thức vào cuộc, một cuộc điều tra. Sự thật kéo dài hàng chục năm bắt đầu. Đội điều tra trước tiên thu thập toàn bộ tài liệu vụ doanh khẩu, gồm bài báo gốc, ghi chép cảnh sát, đăng ký mẫu vật ở trường. Nhanh chóng phát hiện nghi vấn đầu tiên trên báo Thánh Kinh. Mô tả chi tiết xương rồng các ngày khác nhau lại mâu thuẫn. Lúc đầu nói sừng cong như hươu, sau lại bảo thẳng như thanh kiếm. Sự bất nhất này không phù hợp với chuẩn mực báo chí. Để kiểm chứng, Cục 749 đến tận hiện trường, dùng kỹ thuật đo đạc thổ nhưỡng, trích xuất trong đất đầm sậy. Thành phần xương nhiều loài động vật xác nhận có xương cá voi, thành phần sừng hươu và cả men răng ngựa hoang. Các thành phần xương tạp nham này trộn lẫn cùng nơi, phủ nhận hoàn toàn giả thuyết một sinh vật duy nhất. Họ còn tìm thấy dây thép rỉ sét và vụn thạch cao, trên thép còn vết vôi hóa. Thạch cao trùng khớp vật liệu quân Nhật hay dùng thời Ngụy Mãn. Rõ ràng đó là dụng cụ dùng để nối ghép xương. Sau đó, đội điều tra tìm gặp những người sống sót và nhân viên trường thủy sản năm xưa qua lấy chứng cứ kín, khôi phục những chi tiết then chốt năm đó. Quân Nhật lấy danh nghĩa giúp bảo tồn vào phòng mẫu vật nhiều lần. Mỗi lần ra vào, vị trí xương rồng lại thay đổi ít nhiều. Cấm giáo viên tiếp cận gần. Một bác lao công già hồi tưởng từng thấy lính Nhật dùng keo dán sửa xương rồng. Lúc đó tưởng sửa mẫu vật, giờ nghĩ lại đúng là che giấu vết ghép. Để tìm nơi cuối cùng, Cục 749 qua kênh đặc biệt tra cứu hồ sơ mật quan Đông Quân trong danh mục tiêu hủy năm 1945. Tìm thấy ghi chép quan trọng, mẫu vật xương lớn mã 734. Ngày 15 tháng 8 bị thiêu hủy ở ngoại ô doanh khẩu, cho cốt chôn sâu. Chú ký người chịu trách nhiệm chính là Trung Đào Chân Hùng, cháu của nhà sáng lập báo Thánh Kinh, và kẻ này là gián điệp, phụ trách tình báo quân Nhật tại doanh khẩu, kết hợp với kiến thức giám định xương mà hắn học được, chuỗi logic lừa đảo đã hoàn tất. Quân Nhật cháp vá xương thú, dùng truyền thông tạo dư luận rồng chết. Rồi trước khi đầu hàng thì hủy chứng cứ, hòng che đậy âm mưu văn hóa. Cuối cùng, Cục 749 kết luận, đây là màn kịch lừa đảo hoàn toàn, bởi năm 1934, sự kiện ngày 18 tháng 9 mới qua 3 năm. Quân Nhật đã chiếm Đông Tam tỉnh, hòng thực hiện nô dịch. Chúng vừa tuyên truyền Nhật Bản ưu việt, vừa hạ thấp văn hóa Trung Hoa. Cố tiêu diệt niềm tự hào dân tộc, rồng là biểu tượng tinh thần, tượng trưng cho thiên mệnh, là cốt lõi gắn kết dân tộc. Trong hoàn cảnh đó, một vở kịch rồng chết chính là đòn tâm lý mạnh nhất kẻ đạo diễn chính, là gián điệp Nhật Bản Trung Đảo Chân Hùng. Xuất thân từ gia đình quân phiệt, chịu ảnh hưởng từ chú là trung tướng. Hắn trở thành kẻ cuồng tín bành trướng. Trước chiến tranh Giáp Ngọ, hắn trà trộn vào Trung Quốc làm phóng viên. Thực chất làm tình báo, lập ra 6 tờ báo. Nhật báo Thánh Kinh là một trong số đó. Dựa vào việc tài trợ từ ngoại vụ Nhật để tồn tại, sứ mệnh thực sự là thao túng dư luận, tạo đà cho hành vi xâm lược. Đáng sợ hơn nữa, Trung Đảo Chân Hùng từng kết giao với Lưu Ngạc, tác giả Lão Tàn Du Ký.
Lưu Ngạc là nhà kim thạch học lừng danh, am hiểu xương thú. Hai người thường thảo luận giáp cốt văn và hóa thạch cổ. Dù Lưu Ngạc mất năm 1909, nhưng kiến thức về xương ông truyền lại đã tạo nền tảng kỹ thuật then chốt cho trò lừa đảo sau này. Kết hợp các manh mối, sự thật dần lộ diện. Quân Nhật tận dụng mẫu vật xương thú lớn, từ trường và bảo tàng ghép thành một bộ khung hình rồng. Cái gọi là sừng rồng, khả năng cao là sừng hươu giả tạo. Chúng cố tình chọn nơi bãi dậy sau mưa để phát hiện. Lợi dụng ẩm ướt khiến phân hủy làm hình dáng mập mờ. Dễ đánh lạc hướng, rồi qua báo chí rầm rộ. Dẫn dắt người dân tin vào thuyết rồng chết. Kết hợp mê tín, lan truyền tin đồn, khí vận Trung Hoa đã hết. Hòng làm lung lay ý chí kháng chiến sau khi đạt mục đích. Chúng lẳng lặng tiêu hủy bộ xương, khiến nó biệt tâm. Vừa tránh bị lộ, vừa thêm chút màu sắc bí ẩn cho lời nói dối. Màu xương của cụ Cao Dục Lương là hóa thạch ngựa, minh chứng cho âm mưu này. Quân Nhật dùng đủ loại xương động vật để ngụy tạo, đánh tráo khái niệm. Ngày nay, vụ rồng rơi Doanh Khẩu đã gần một thế kỷ, dù không có bằng chứng. Để tái hiện 100% sự thật, nhưng càng nhiều người tin rằng đây không phải hiểu lầm đơn thuần, mà là âm mưu văn hóa thâm độc. Chúng đã coi thường sức sống dân tộc, tưởng phá hủy biểu tượng là có thể bẻ gãy tinh thần dân tộc. Nào ngờ tinh thần rồng đã sớm hòa vào máu thịt những anh hùng quên mình, những người dân kiên trung trong nghịch cảnh, chứng minh rằng rồng thực sự không phải thần thú mà là linh hồn bất khuất trong tim mỗi người. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.